Xin chào các cô các chú, hôm nay con sẽ review về một thùng Zippo. Con sẽ đặt một thùng này. Một lần con sẽ review 5 con. Mẹ con tải hết, con review tiếp 5 con. Bây giờ con sẽ lấy đúng 5 con ra để review. Oh no, con phải lấy. Đây là 4 con. Đây là 1. Con sẽ lấy cái nắp của cái thùng này là 3. Nhưng mà lựa rồi, con có 2 con giống nhau rồi. Đây, các cô các chú nhìn nè. Đó, đây là mẫu này. Con sẽ lấy ra cho các cô chú coi. Đây là cách xài. Đó, các cô chú cách bật như thế này là nó ra đỡ. Nhưng mà bây giờ cái Zippo này chưa có xăng. Bây giờ con sẽ review thêm một con nữa. Thêm tất cả tổng cộng là 5 con. Con sẽ review thêm 4 con nữa dần. Cái này có tem, con không mở được. Cái này có tem này. Nè, các cô chú thấy chưa? Tem dán. Con sẽ cho chú ơi lại. Đây, đó, cốc dưa nó. Đó, đây là 22 số 22 mà có khi còn đã lên thường. Con sẽ review một con cầu vồng. Nó có tem rất là đẹp, người ta phải dán tem. Đây là hồng mới về. Đó, rồi các cô chú coi chưa? Con sẽ tiếp con này không có tem. Con thể mở ra. Nếu như con chú đẹp này nó sẽ không được, mà mở ra nó sẽ bị uốn éo. Bây giờ con sẽ làm một, con sẽ cho các chú coi. Bây giờ con sẽ làm tiếp một con, đó chính là bộ não. Đây con bộ não. Xong đây nữa, và đằng sau cũng có, nhưng mà bị cái tem dán chè là nó có mấy đường này, giống như con nhìn thấy mấy cái ống á, không được. Bây giờ con xin tạm biệt các cô chú, vòng sau con sẽ review thêm 5 con nữa nha. Yeah.